Xin chào mọi người, hôm nay thì tụi mình sẽ có một chuyến đi một ngày ở Đà Nẵng. Chuyến đi lần này thực ra là để kỷ niệm 10 năm ngày cưới của tụi mình. Hồi đó thì tụi mình chọn đi honeymoon ở Đà Nẵng, nên dù không có nhiều thời gian, tụi mình vẫn muốn quay lại đây để kỷ niệm. Chỉ vì có một ngày thôi nên tụi mình đi chuyến bay sớm nhất, 6 giờ sáng đáp máy bay thì tụi mình đi thẳng lên Bà Nà Hills luôn. Hành lý thì tụi mình gửi chỗ cổng bán vé ha. Họ có một cái quầy giữ hành lý free cho mình luôn nha. Ngoài việc tranh thủ thời gian để đi được nhiều nhất có thể trong một ngày, thì việc tụi mình đi thật sớm cũng để tránh bị đông khách du lịch nữa. Nhìn thấy vắng vắng vậy thôi á, chứ mà mấy cái chỗ muốn check in á, thì không có vắng đâu nha. Ở đây á, thì có rất là nhiều lối lên núi, nhưng mà mình muốn đi cây cầu vàng tham quan trước, vì hồi đó chưa có cái cây cầu này. Các bạn hỏi nhân viên lối lên cầu vàng thì họ sẽ chỉ lối lên cáp treo cho đúng nha. Quay lại Bà Nà sau 10 năm á, thì mình thấy đã có rất là nhiều công trình xây dựng xong, đẹp và đông hơn trước rất là nhiều. Kế hoạch ban đầu của mình là ở Bà Nà Hills chơi tầm trưa thì về chợ Cồn ăn. Mình đi Bà Nà cách đây cũng hơi lâu rồi nên mình không có nhớ là mình sẽ phải tốn khá nhiều thời gian di chuyển ở đây, chưa có kể là thời gian tham quan nữa nha. Từ cổng tới chỗ lên cáp treo cũng phải đi khá là xa nha. Di chuyển bằng cáp treo thì cũng phải tầm 30 phút. Thật sự là mình không có nhớ là phải di chuyển lâu như vậy luôn, nên tụi mình phải đổi kế hoạch là ăn trưa trên này luôn, chứ không có quay về chợ Cồn ăn nữa. Lần trước đi thì trời hơi mưa nhỏ nên mình không có thấy được cảnh gì ở trên cáp treo hết trơn. Lần này thì trời đẹp nha, nên nhìn từ trên xuống quá là đẹp luôn nè. Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Bà Nà Núi Chúa, được chính phủ công nhận là khu dự trữ thiên nhiên quốc gia, mang nhiều giá trị sinh thái với hệ động thực vật phong phú. Giữa chốn tình cảnh, cứ thuyết phục đỉnh núi Chúa cao 1487. Đi từ cổng nãy giờ mọi người thấy vắng đúng không? Mà lên tới đây cũng khó khăn lắm mới chụp được hình không có dính ai nha. Ngoài khách du lịch Hàn Quốc ra thì mình thấy khách quốc tế từ các nước khác cũng đông lắm nha. Đi qua tới cuối cây cầu thì sẽ có một cái góc để mọi người xếp hàng chụp hình như thế này. Cái góc này theo mình thì khá là khó chụp, vì người chụp phải đứng cao thì mới chụp đẹp được nha. Chụp hình xong thì tụi mình đi tham quan xung quanh khu vực gần cầu vàng, trước khi lên cáp treo tiếp tục di chuyển qua làng Pháp. Khu vực này thì 10 năm trước mình thấy cũng đã có rồi, nhưng mà không có đẹp bằng bây giờ. Tụi mình có chụp một tấm hình trước cổng hầm rượu giống y như 10 năm trước luôn nè. Tham quan một lúc thì tụi mình tiếp tục đi cáp treo, đi làng Pháp nha. Cáp treo này thì đi cũng không có lâu lắm đâu.
Mặc dù mình thấy Bà Nà đã rất là rộng rồi, nhưng mà nhiều công trình nó vẫn còn đang thi công, chưa có xong. Cái khu vực lâu đài á, theo mình khá là đẹp nha, nhìn hoành tráng lắm luôn á. Khu vực này thì khá là vắng, tại vì tụi mình đi hơi sớm á. Trong cái lâu đài á, thì có những cái khu trò chơi, tụi mình cũng định vào chơi nhưng mà thấy không có ai hết trơn á, nên tụi mình bỏ qua luôn. Trước khi đi Bà Nà thì mình không có biết ở đây có một cái Pop Mart mà còn là cái lớn nhất ở Việt Nam nữa. Trước khi mình về Việt Nam chơi á, thì bạn của mình có nhờ là nếu đi đâu thấy thì nhớ mua giùm một cái con Labubu V1. Mình thì không có chơi Labubu nên mình tưởng đi vô mua bình thường thôi. Nhưng mà không nha các bạn, lúc tụi mình tới nơi á, thì tầm 11 giờ trưa. Mình cho bạn nhân viên xem hình cái con mình muốn mua á. Bạn ấy nói 12 giờ quay lại cửa phía sau để xếp hàng. Tụi mình đi ăn trưa ở cái tiệm đồ Thái gần ở đó luôn. Mình cực kỳ thích đồ ăn ở Đà Nẵng luôn nha. Ăn rất là hợp khẩu vị mà dính gì đâu á. Quy định để mua được cái con Labubu ở đây á, là 12 giờ trưa xếp hàng thì sẽ được scan cái mã code để điền thông tin để nhận được số bốc thăm ngẫu nhiên ha. Nên các bạn không có cần phải xếp hàng trước quá lâu ha. Theo như các bạn seller đứng xếp hàng chung nói cho mình biết á, thì giới hạn một lần bốc thăm là 80 số. Nếu bốc được từ số 1 đến số 25 thì có khả năng sẽ mua được con Labubu V1. Còn V2 thì chắc chắn sẽ mua được ha. Mặc dù chồng mình bốc được số 23 nhưng tụi mình không có đợi mua nữa. Vì sau khi bốc được thăm thì 2 giờ chiều phải quay lại xếp hàng theo số thứ tự mới được mua ha. Tụi mình không có thời gian để chờ nên bỏ qua luôn. Ở đây thì đa số là các bạn seller xếp hàng chờ mua mỗi ngày. Mình thấy là các bạn seller nên đem theo một vài con để lỡ có ai giống như tụi mình cần thì mua luôn nè. Đi dạo khu vực làng Pháp một lúc thì tụi mình về khách sạn để nghỉ ngơi.
Vì là kỷ niệm 10 năm ngày cưới á, nên lần này thì tụi mình sẽ ở Resort Intercontinental. Bản thân mình rất là thích kiến trúc đẹp, nên lâu lâu thì tụi mình cũng sẽ chọn một cái resort đẹp một chút để trải nghiệm ha. Resort này có một cái ưu điểm rất lớn, đó là nằm trên một cái dốc núi và trải dài xuống bờ biển. Nên toàn bộ các cái khu vực của resort đều có cái view biển rất là đẹp luôn. Từ sảnh chờ nè, các nhà hàng và các phòng đều có view đẹp hết. Các bạn hãy cùng tham quan resort này với mình nha. Phòng ở đây thì khá là rộng ha, view đẹp, vật liệu nội thất đẹp, nhưng sử dụng khá là nhiều gương. Kể cả trên trần ngay giường ngủ cũng có một chiếc gương nhỏ. Thông thường khi ở resort á, thì mình thích nhất là phòng tắm. Bản thân mình thấy thì phòng tắm luôn được trang trí thiết kế chỉnh chu hơn một chút xíu. Đây là máy sấy. Bàn chải đánh răng. Cái này là cái thảm chống trượt. Này dính cứng ngắc rồi, không có nhấc lên được. 1 triệu một chai ha, 1 triệu một chai nếu mà muốn mua. Mắc. Đây thì có cà phê, trà, cà phê, nước lọc. Điểm cộng là có máy hút ẩm ha. Vì có lần mình ở Phú Quốc á, phòng không có máy hút ẩm mà khí hậu lúc đó là cực kỳ ẩm luôn, ngủ dậy rất là mệt và khó chịu. Coi mini bar có gì nha. Mini bar có gì đây? Ok, free không cồn nha.
View của phòng. Mấy em nói là có thể nhìn thấy khỉ ha. Nếu mà có khỉ nó sẽ nhảy lên đây. Nhận phòng xong xuôi thì tụi mình đi dạo một vòng xung quanh resort. Ở đây á, nếu các bạn không muốn đi bộ thì có thể gọi xe điện tới đón nha. Nhưng mà tụi mình lại muốn đi bộ đi dạo để có thể ngắm được nhiều hơn. Anh muốn gặp chú khỉ. Ú khùng, nì在哪里ú khùng? Để đi xuống biển thì tụi mình đi bằng cái xe này xuống ha. Mình cực kỳ thích thiết kế của cái quán bar này, đồ uống cũng rất là ngon nha. Mình không thích đồ uống có cồn nên thường mình sẽ hay order virgin cocktail, và đây là lần đầu tiên mà mình uống một ly virgin cocktail ngon như vậy luôn á. Ly của chồng mình cũng ngon nữa. Tụi mình không tắm biển hay là bơi hồ bơi vì trời cũng hơi tối rồi. Thường thì ở resort mình sẽ muốn trải nghiệm hết các dịch vụ của họ, nhưng lần này thời gian quá ít mà mình lại muốn ăn hải sản ở bên ngoài nữa, nên tụi mình đã đi ra ngoài ghé quán Bé Mặn ăn hải sản, vì 10 năm trước tụi mình cũng ăn ở đây. Từ sáng đến giờ thì mình ăn cái gì cũng thấy ngon hết á, cái gì cũng hợp khẩu vị hết. Chắc ngoài Sài Gòn ra thì đồ ăn Đà Nẵng hợp khẩu vị với mình nhất luôn á. Ăn xong thì tụi mình định đi xem cầu rồng phun lửa và đi chợ đêm, nhưng mà 9 giờ tối thì cầu rồng mới phun. Đi về resort thì cũng hơn 30 phút nên tụi mình ăn xong là về resort luôn.
Về tới nơi thì resort còn tặng tụi mình một cái bánh kem kỷ niệm ngày cưới nữa nè. Họ có tặng rượu nữa, nhưng mà mình trả lại vì không có uống. Cho nên nếu các bạn có ngày kỷ niệm thì khi book phòng các bạn nhớ ghi chú thì sẽ được tặng nha. Sáng nay thì tụi mình dậy rất là sớm để ăn sáng rồi chuẩn bị ra sân bay đi Thái Lan. Các bạn nhớ đón xem video đi Thái của mình nha. Tụi mình sẽ ăn sáng ở nhà hàng Citron của resort. 6 giờ sáng là họ sẽ bắt đầu phục vụ. Khu vực nón lá bên ngoài này thì ai tới trước thì sẽ được ra ngồi. Khi tới thì các bạn đăng ký với lễ tân nhà hàng. Nếu có chỗ họ sẽ cho mình ra ngoài ngồi ha. Tuy nhiên thì mình thấy ngồi bên ngoài chụp ảnh cho đẹp thôi, chứ ăn uống khá là bất tiện vì phải đi ra đi vô để lấy đồ ăn. Mấy em khỉ thì hay nhảy lên giật đồ ăn. Mình thì không có sợ, còn để đồ ăn chờ nó lên nữa. Nhưng mà nó không có lên bàn của tụi mình mà nó lên 4 cái bàn còn lại dọa người ta. Nhân viên thì cứ phải chạy ra để đuổi. Thực sự thì mình hơi thất vọng với đồ ăn sáng ở đây nha. Đồ ăn món Tây hay Á hay món Việt đều không hề hợp khẩu vị với hai đứa mình luôn. Không biết mấy cái nhà hàng còn lại thì sao, nhưng mà cái nhà hàng này mình không thích lắm nha. Do chuyến bay của tụi mình khá là sớm nên thời gian ở resort cũng không có nhiều để trải nghiệm hết tất cả các cái nhà hàng ở đây. Lấy cho vợ này. Anh muốn vô chỗ ngồi hả? Anh sợ con khỉ nó ăn cắp đồ ăn của mình. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Các bạn hãy like và subscribe để mình có động lực làm thêm nhiều video nữa nha.